7 triết lý sống sâu sắc của Lý Tiểu Long khiến bất cứ ai xem xong cũng phải gật gù, hay ở chỗ càng trải nghiệm càng thấy thấm. Lý Tiểu Long sinh năm 1990 và mất năm 1973, tên thật là Lý Chấn Phiên, là một người Mỹ gốc Hoa nổi tiếng trong nền điện ảnh Hoa Kỳ, đồng thời là võ sư sáng lập môn phái Trịch Quyền Đạo. Ông được The Times xếp vào danh sách 100 nhân vật có tầm ảnh hưởng nhất của thế kỷ 20. Từ khi tuổi đời còn trẻ, Lý Tiểu Long đã suy ngẫm làm sao để sống có thật ý nghĩa. Vì vậy, ông đã đọc vô số các thể loại sách. Vào độ tuổi 30, ông đã có cho riêng mình một thư viện với hàng nghìn đầu sách các loại. Lý Tiểu Long không phải một người chỉ biết nói, mà ông luôn thể hiện bằng hành động. Ông áp dụng những kiến thức, bài học tích lũy được vào cuộc sống, thậm chí vào võ thuật. Ông không coi võ thuật không chỉ là môn thể thao đấu đá, cạnh tranh, mà còn cách để khám phá và thể hiện bản thân. Qua từng trận đấu, ông hiểu được chính mình, đưa bản thân trước ra vùng an toàn và vượt qua nỗi sợ hãi, thử thách giới hạn của mình. Sau nhiều năm vượt qua những thăng trầm, ông rút ra cho mình nhiều bài học. Dưới đây là 7 triết lý sống sâu sắc trong số nhiều châm ngôn đắt giá của Lý Tiểu Long. 1. Mềm mại như nước chảy. Cuộc đời bất định, luôn luôn thay đổi, con người phải học cách thích ứng với mọi hoàn cảnh. Nhiều người mặc định nước là quá mỏng manh, là biểu tượng của sự yếu đuối, nhưng Lý Tiểu Long không nghĩ vậy. Ông coi đó là cội nguồn của sức mạnh. Ông nói: hãy giống như dòng nước, bởi nó mềm mại, đàn hồi và vô giác, nó không bao giờ bị đứt gãy. Nước là chất lỏng nhưng bền bỉ hết bất cứ thứ gì. Đó là bởi khả năng di chuyển, gắn kết, nước không cần làm gì vẫn chinh phục tất cả. Cũng giống như vậy, chúng ta có thể vượt qua các vật cản, trở ngại trên đường đời mà không tấn công chúng. Thay vào đó là sự thích nghi, hòa nhập để rồi từ từ chiến thắng mà không tốn ít công sức nào. 2. Đừng để ràng buộc bởi niềm tin. Vào mùa hè năm 1972, một nhà báo phỏng vấn Lý Tiểu Long hỏi ông theo tôn giáo nào. Ông cho biết: tôi không theo tôn giáo nào hết. Nhưng nhà báo muốn biết nhiều hơn và hỏi ông có tin vào Chúa không. Lý Tiểu Long trả lời: thật lòng mà nói, tôi không tin. Lý Tiểu Long không theo tôn giáo nào, bởi theo ông, đó không chỉ là giới hạn của con người mà còn không thực tế. Mặc dù con người có nhiều triết lý, ông có các nguyên tắc, tư tưởng là dấu hiệu để đi tìm sự thật và cốt lõi vấn đề. Vì vậy theo ông, không nên trói buộc bản thân và dựa vào những điều đó để xem chúng ta tới đâu. Một câu nói nổi tiếng của Lý Tiểu Long trong Long Tranh Hổ Đấu: giống như ngón tay đang trỏ về phía mặt trăng, đừng tập trung vào đầu ngón tay, nếu không bạn sẽ bỏ mất cảnh đẹp. Sự thật luôn có nhiều mặt và không có một từ ngữ nào cụ thể để diễn tả chúng. 3. Đơn giản là chìa khóa. Lý Tiểu Long từng nói: không quan trọng mỗi ngày thêm bao nhiêu, mà là mỗi ngày bớt đi bao nhiêu. Hãy vứt bỏ những điều gì không cần thiết. Càng gần điểm cốt yếu bao nhiêu, càng ít lãng phí bấy nhiêu. Phần lớn chúng ta dành quá nhiều thời gian cho nhiều điều không quan trọng, làm những việc mình không muốn, mua những thứ không đúng, dành thời gian với những người ta không thoải mái. Vì vậy, cuộc sống trở nên phức tạp và nặng nề. Lý Tiểu Long cho rằng sự đơn giản là chìa khóa để niềm vui và phát triển bản thân. Ông chia sẻ, đơn giản hóa giống như việc một nhà điêu khắc trong quá trình tạc tượng, họ loại bỏ những phần không cần thiết để tạo nên một kiệt tác nghệ thuật. Sống đơn giản giúp ta nhận ra những gì không quan trọng, học cách trưởng thành và tập trung vào những điều cốt lõi. Như vậy, loại bỏ những phần nào gánh nặng phát sinh và hướng về những sự thật cần thiết. Không cần bị sao nhãng bởi những thứ vụn vặt, sống có ý nghĩa hơn. 4. Tình yêu đâu chỉ là sự lãng mạn. Ai cũng chỉ muốn yêu, được yêu, nhưng không phải ai cũng hài lòng với chất lượng mối quan hệ hiện có. Đó là vì họ có quan niệm chưa đúng về tình yêu. Những bộ phim, sách truyện thường chỉ khắc họa khía cạnh màu hồng của các cặp đôi, nhưng cuộc sống luôn là muôn màu, đâu phải lúc nào cũng có thể mãi mãi vui vẻ với nhau. Lý Tiểu Long đã nói: hạnh phúc đến với sự thích thú như lửa rực cháy, nhưng nó cũng đi rất nhanh. Ông cho rằng một mối quan hệ vững chắc cần đầu tư rất nhiều thời gian. Một khi có thể kiên trì, gốc rễ của tình yêu cũng trở nên bền vững hơn. Chia sẻ về cuộc sống hôn nhân của mình, ông nói: trước khi cưới, chúng ta không có thời gian ra ngoài nhiều mà dành thời gian ngồi xem TV và trò chuyện với nhau. Nếu chỉ chia sẻ thời gian vui vẻ, khi kết hôn, mọi người sẽ cảm thấy cuộc sống rất tẻ nhạt và tình cảm cũng phai dần. Để có một mối quan hệ bền lâu, thời gian là thứ quan trọng. Không chỉ những lúc vui vẻ mà còn chia sẻ cả những khoảnh khắc buồn bã, thất vọng, có vậy mới thực sự hiểu về đối phương. 5. Thể hiện bản thân. Lý Tiểu Long có một câu nổi tiếng: hãy luôn là chính mình, thể hiện bản thân, có niềm tin vào bản thân. Đừng ra ngoài tìm kiếm một bản thể và biến mình thành bản sao của nó. Trong tâm trí của ông, mỗi cá nhân là một bản sắc riêng biệt, thế nhưng họ lại không dám thể hiện sự đặc biệt của mình. Thay vào đó, họ cố bắt chước và trở thành con người không phải mình. Ông cho rằng họ đang hủy hoại cuộc sống của bản thân. Trong một bài viết năm 1973, Lý Tiểu Long chỉ ra rằng hầu như mọi người đang sống với hình tượng. Họ cố tỏ ra là mình là người này, người kia và lãng phí năng lượng của mình. Họ chọn cách đó thay vì tập trung vào tiềm năng và bày tỏ cái tôi vốn có. 6. Phát triển bản thân. Ông coi cuộc đời mình như một hành trình khám phá. Mỗi ngày trôi qua, chúng ta ngày càng thấu hiểu bản thân và thế giới xung quanh, trở nên trưởng thành hơn. Dĩ nhiên, hành trình này nhiều trở ngại, mắc sai lầm cũng là phần quan trọng để học cách vượt qua chúng. Đừng lo ngại về việc mắc sai lầm, chỉ khi có vấp ngã mới học được cách tiến lên. Lý Tiểu Long từng nói: lỗi sai luôn luôn được tha thứ nếu người đó biết thừa nhận. 7. Đừng chỉ nói, hãy hành động. Muốn là không đủ, phải làm.
Suy nghĩ cân nhắc nhiều khiến bạn phân tích chi tiết dẫn đến lo lắng, sợ hãi, không thể đi đến hành động. Để thoát khỏi tình trạng này, ông nói, hãy làm đi. Bởi có thể thất bại, nhưng ít nhất bạn không hối tiếc và rút ra bài học cho bản thân. Đừng sợ thất bại, không có thất bại không có thành tựu lớn, đó là lỗi lớn. Nếu đã cố hết sức, dù thất bại cũng là một thất bại vinh quang. Trên đây là 7 triết lý sống sâu sắc của Lý Tiểu Long mà chúng ta có thể học hỏi và áp dụng vào thực tế cuộc sống. Jim và Võ Thuật xin chia sẻ cùng các bạn. Chúc các bạn thật nhiều sức khỏe và thành công. Và bạn nào đã có nhu cầu muốn mua dụng cụ tập gym, hãy kích vào link dưới mô tả nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video lần sau.